Trong cuộc đời này có những người dường như sinh ra đã phải gánh trên vai một sức nặng vô hình. Họ không phạm lỗi gì to tát, cũng chẳng gây thù chuốc oán với ai. Vậy mà cuộc sống lại luôn khiến họ lận đận, tình duyên trắc trở, sự nghiệp long đong, tiền tài như gió thoảng. Bạn đã từng gặp ai như thế chưa? Hoặc chính bạn có khi nào tự hỏi tại sao mọi việc với mình lại khó khăn đến vậy? Tôi từng quen một người phụ nữ ngoài 30, giỏi giang, nhân hậu, lúc nào cũng sống vì người khác. Nhưng mỗi lần sắp chạm tay vào hạnh phúc thì hệt như có một bàn tay vô hình kéo chị lại. Hết lần này đến lần khác, mọi cơ hội tốt đẹp đều tuột khỏi tầm tay chị. Chị từng thở dài, hay là kiếp trước mình mắc nợ ai nhiều quá? Lúc đó tôi chỉ cười, nghĩ đơn giản là do chị chưa gặp đúng người, đúng thời điểm. Nhưng sau này, khi học sâu hơn về nhân quả, về những quy luật vận hành của cuộc sống mà cổ nhân đã đúc kết, tôi mới hiểu. Có những dấu hiệu trong cuộc sống không phải ngẫu nhiên mà xuất hiện. Chúng là lời nhắc nhở, là tín hiệu cảnh báo rằng bạn đang mang theo một nghiệp lực rất nặng. Và nếu bạn hoặc người thân đang có một trong 5 dấu hiệu sau đây, thì rất có thể bạn đang nằm trong nhóm người mang nghiệp nặng. Không phải để bạn hoảng sợ, mà để bạn kịp thời điều chỉnh và tháo gỡ, bởi nghiệp sinh ra là để chuyển hóa, chứ không phải để chịu đựng mãi mãi. Dấu hiệu 1. Cuộc sống liên tục gặp xui xẻo dù sống thiện lương. Có một nghịch lý kỳ lạ trong đời. Không ít người sống rất tốt, luôn nghĩ cho người khác, làm việc chăm chỉ, tránh điều ác. Vậy mà vận may cứ lẩn tránh họ, như có một thế lực nào đó đang âm thầm thử thách. Họ có thể là người luôn nhường nhịn trong gia đình, chịu thương chịu khó ngoài xã hội, nhưng lại là người chịu nhiều tổn thương nhất. Tôi từng quen một người tên Phúc, cái tên nghe đã thấy may mắn. Anh hiền lành, thật thà, chưa từng lớn tiếng với ai. Thế nhưng, trong suốt hơn 10 năm từ khi tốt nghiệp đại học, Phúc đổi đến 6-7 công việc. Nơi nào cũng tưởng ổn định rồi lại gặp biến cố. Công ty phá sản, sếp lừa lọc, đồng nghiệp đâm sau lưng. Thậm chí khi anh gom góp hết tiền để mở quán cà phê nhỏ với người bạn thân, thì chỉ 3 tháng sau, người bạn ôm tiền bỏ trốn. Anh không oán trời trách đất, chỉ cười buồn rồi tiếp tục đứng lên. Nhiều người bảo, thằng này chắc số nó xui. Nhưng nếu chỉ là số xui, thì tại sao lại kéo dài suốt cả một phần đời như thế? Sau này, tôi chia sẻ với Phúc một câu nói của cổ nhân mà tôi rất tâm đắc. Người càng sống lương thiện mà càng khổ, thì càng chứng tỏ họ đang trả nghiệp rất lớn. Bởi lẽ, nhân quả không chỉ xảy ra trong một đời. Có thể trong những kiếp sống trước, ta đã từng làm tổn thương ai đó, từng gieo những nhân không lành mà ta không còn nhớ. Và khi đã tích đủ duyên, nghiệp đó quay lại, không phải để trừng phạt, mà để cho ta học cách hóa giải. Điều đáng quý ở Phúc không phải là anh gặp chuyện xui, mà là anh không để cái xui đó làm cho mình xấu đi. Anh vẫn giúp người, vẫn sống tử tế, vẫn tin vào điều tốt. Và chính điều đó khiến anh không tạo thêm nghiệp mới. Thay vì phản ứng bằng oán trách, anh chọn cách gian nan mà không buông tay cái thiện. Nếu bạn cảm thấy mình đang ở trong tình trạng tương tự, sống tốt mà liên tục gặp chuyện không may, đừng vội tuyệt vọng. Hãy tự hỏi, mình có đang trả một món nợ cũ? Và nếu câu trả lời là có, thì bạn đang trên con đường làm sạch nghiệp, miễn là đừng buông bỏ cái tâm thiện lành của mình. Có một câu chuyện trong đạo Phật kể rằng, có người cả đời đi làm việc thiện, đến cuối đời vẫn nghèo khó. Khi ông hỏi Phật vì sao, Phật chỉ cười và nói, ngươi đang trả nghiệp cũ. Việc thiện ngươi làm hôm nay, kiếp sau mới trổ quả. Nghe có vẻ xa xôi, nhưng nếu nhìn cuộc đời như một dòng chảy liên tục thay vì một lát cắt ngắn ngủi, ta sẽ hiểu rằng mỗi việc làm hôm nay dù nhỏ đều không bao giờ mất đi. Chúng chỉ đang chờ đúng thời điểm để quay lại. Dấu hiệu 2, luôn bị người khác hiểu lầm hoặc phản bội. Hiểu lầm, hai chữ tưởng như nhẹ nhàng ấy, nhưng có thể tạo ra những tổn thương sâu sắc hơn bất kỳ vết thương thể xác nào. Đặc biệt là khi bạn bị hiểu lầm bởi những người thân thiết nhất, người bạn từng tin tưởng, từng hy sinh hết lòng vì họ. Tôi từng nghe một người chị tâm sự, giọng nghẹn ngào. Em à, người ta ghét chị vì nghĩ chị giả tạo, trong khi chị chỉ không giỏi thể hiện. Chị giúp họ không phải để được đáp lại, nhưng họ lại nói chị diễn. Chị im lặng không cãi vã, họ bảo chị khinh. Cuối cùng, người tổn thương vẫn là chị. Và điều đau lòng nhất là chị ấy không hề làm gì sai. Tôi tin rằng trong cuộc đời,
Ai rồi cũng từng trải qua cảm giác bị hiểu lầm, làm điều tốt nhưng bị xem là có động cơ, sống thật lòng lại bị cho là giả dối. Mà cay đắng nhất là khi người quay lưng lại với ta chính là người từng nắm tay ta qua những ngày giông bão. Tại sao những người mang tâm thiện lành lại hay bị phản bội? Cổ nhân có câu, phàm là người mang nghiệp nặng thì trong đời hay bị hiểu lầm, vì đó là nghiệp từ lời nói, nghiệp từ sự thiếu minh bạch trong tiền kiếp. Hiểu một cách đơn giản, ta đang gánh hậu quả của những lời nói sai trái, gây tổn thương hoặc lừa dối trong quá khứ, có thể không phải trong kiếp này, mà là từ những kiếp sống trước. Có một câu chuyện trong Thiền Tông kể lại thế này. Một thiền sư nọ mỗi lần giảng pháp đều bị một đệ tử vu khống và bôi nhọ, nhưng ông không phản bác, chỉ lặng lẽ mỉm cười. Sau này, người đệ tử kia mắc bệnh hiểm nghèo, khi sám hối trước thiền sư, ông chỉ nói: "Đó là nợ cũ của ta, nhờ ngươi mà ta trả được." Chúng ta nghe mà thấy lạnh sống lưng. Hóa ra không phải ai cũng may mắn được trả nghiệp qua tiền bạc hay bệnh tật. Có người phải trả bằng niềm tin bị bóp nát, bằng danh dự bị vùi lấp, thậm chí bằng những đêm mất ngủ vì tủi thân. Thế nhưng, và đây mới là điều quan trọng, chúng ta có quyền chọn cách trả nghiệp. Ta có thể nổi giận, chửi rủa, thù hận và tạo thêm nghiệp mới. Hoặc ta có thể lùi lại, giữ tâm an và để mọi chuyện trôi qua như một phần của tiến trình hóa giải. Chính cách ta phản ứng với những hiểu lầm phản bội đó sẽ quyết định liệu mình có thoát nghiệp được hay lại rơi vào vòng lặp khác đau hơn. Tôi nhớ có lần mình bị một người bạn thân quay lưng trong lúc khó khăn nhất. Không một lời giải thích, chỉ là biến mất. Mình từng tức giận, từng muốn đối chất, nhưng rồi dừng lại. Và rồi sau này khi gặp lại nhau, bạn ấy khóc, bảo rằng lúc đó quá yếu đuối, không biết làm gì khác ngoài bỏ chạy. Nếu lúc ấy mình giữ thù hận, có lẽ mối quan hệ đó đã vĩnh viễn mất đi. Nhưng vì mình chọn buông bỏ, thì cả hai đều có cơ hội hiểu nhau hơn. Đôi khi tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì ta xứng đáng được bình yên. Dấu hiệu 3. Tâm thường lo lắng, bất an, khó ngủ và hay gặp ác mộng. Có những đêm nằm xuống nhắm mắt lại, tưởng được yên giấc, nhưng càng nhắm thì lòng càng bất an. Mọi suy nghĩ như một cuốn phim tua chậm. Chuyện đã qua, chuyện chưa tới, chuyện tưởng như nhỏ nhặt, nhưng cũng đủ khiến mình trăn trở đến phát mệt. Tôi từng rơi vào trạng thái ấy trong suốt một thời gian dài. Ban ngày thì gắng gượng, giả vờ ổn. Nhưng đêm xuống là thời điểm tâm trí hoang hoải nhất, như thể có một khối đá vô hình đè nặng trên ngực. Không ai thấy, không ai nghe, chỉ có chính mình chịu đựng. Và điều lạ lùng là, những người hay giúp người khác giải quyết rối ren lại chính là người dễ bị rối loạn trong tâm. Có lần tôi trò chuyện với một anh tài xế công nghệ. Thấy mắt anh thâm quầng, hỏi ra mới biết anh mất ngủ suốt 2 tháng vì lo tiền trả nợ, lo con nhỏ học hành. Anh bảo nhiều lúc nhắm mắt mà đầu không chịu ngưng chạy, lo tới nỗi giấc mơ cũng không yên, lúc thì bị rượt đuổi, lúc thì thấy người thân mất. Tôi thở dài, không phải vì chuyện lạ, mà vì nỗi lo ấy quá quen với cuộc đời của người nhiều nghiệp. Theo giáo lý nhà Phật, người có nhiều nghiệp nặng thường khó đạt được trạng thái tâm an, vì bên trong họ chứa đựng nhiều tàn dư cảm xúc chưa được giải quyết, từ đau khổ, tiếc nuối, sân hận, cho đến sự giằng xé giữa muốn và không thể. Cổ nhân có một câu đầy hàm ý, người ngủ không yên là người tâm chưa sạch. Chữ sạch ở đây không mang nghĩa đạo đức, mà là sạch khỏi vọng tưởng, sạch khỏi ân oán, sạch khỏi ham muốn tranh đoạt. Nhưng làm sao để đạt được trạng thái đó khi cuộc đời vốn không ngừng ném về ta những thử thách? Ở đây, tôi muốn kể lại một câu chuyện thực tế, cũng là một lời thức tỉnh mạnh mẽ cho những ai đang rơi vào trạng thái bất an. Một bác sĩ tâm lý nổi tiếng từng nói, có một bệnh nhân nữ ngoài 40, đã ly hôn, có con, làm việc ở vị trí cao. Cô luôn trong trạng thái lo lắng, mất ngủ triền miên, dùng thuốc vẫn không khá hơn. Sau hàng chục buổi trị liệu, bác sĩ hỏi một câu, nếu không còn phải chứng tỏ gì với ai nữa, chị sẽ sống ra sao? Cô bật khóc. Hóa ra bao năm qua cô sống không phải vì mình, mà để được công nhận, được yêu, được thấy là đủ tốt. Và sự lo âu, mất ngủ ấy chính là hệ quả của việc mang một chiếc mặt nạ quá lâu. Bạn thấy đấy, nhiều khi chúng ta không ngủ được, không phải vì quá nhiều việc, mà vì quá nhiều kỳ vọng đặt sai chỗ. Là kỳ vọng được thương, kỳ vọng được công nhận, kỳ vọng được cảm ơn. Nhưng đời đâu phải lúc nào cũng cho ta điều ta muốn. Càng mong đợi, càng thất vọng, càng mệt mỏi, thì tâm càng không yên.
Vậy làm sao để giải nghiệp từ bên trong? Câu trả lời đôi khi không nằm ở đâu xa, mà ở việc tập buông bỏ từng chút một. Không cố kiểm soát mọi thứ nữa, không dáng làm hài lòng tất cả mọi người, không gồng lên để giỏi, để mạnh, để hoàn hảo. Hãy bắt đầu bằng việc chấp nhận sự không hoàn hảo của mình, của người, của đời. Khi tâm bắt đầu buông, giấc ngủ cũng bắt đầu dịu lại. Và khi bạn ngủ ngon trở lại, bạn sẽ nhận ra đó là món quà quý giá hơn mọi thứ vật chất ngoài kia. Dấu hiệu 4. Thường xuyên gặp vận xui, tai nạn bất ngờ hoặc tổn thất không rõ lý do. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao mọi chuyện xui xẻo cứ hay ập đến với mình, trong khi người khác thì không? Nhiều người sống lương thiện, không hại ai, chẳng tham lam hay ganh ghét, nhưng vận xui cứ như bóng ma đi theo họ. Có khi là tai nạn nhẹ, khi thì mất việc, khi lại bị người tin tưởng phản bội. Có người thì cứ mở cửa hàng là lỗ, làm ăn gì cũng thua lỗ, còn bạn bè xung quanh lại phất lên đều đều. Lúc đó, ta dễ cảm thấy bất công, thậm chí hoài nghi bản thân. Chẳng lẽ mình thật sự sinh ra để khổ? Tôi từng biết một chị, bán nước ở vỉa hè gần cơ quan cũ tôi làm. Một hôm chị bỗng mất tích mấy tuần, sau đó quay lại với một tay bị bó bột. Hỏi ra mới biết, chị bị té gãy tay khi đang đạp xe đi mua cháo cho đứa con đang bệnh. Mấy ngày sau lại bị trộm lấy mất điện thoại. Còn chưa kịp gượng dậy thì chủ nhà đòi tăng tiền trọ. Tôi hỏi, chị có tin vào số mệnh không? Chị cười buồn, không tin cũng chẳng đổi được gì. Nhưng nếu đời này là để trả nghiệp thì chị chịu. Chị chỉ mong con chị sau này đừng khổ như chị. Câu nói ấy khiến tôi lặng người. Người đời hay gọi đó là vận xui, nhưng trong góc nhìn tâm linh, đặc biệt theo triết lý phương Đông, thì đó là biểu hiện của nghiệp nặng. Khi một người liên tiếp gặp chuyện không may dù đã cố gắng sống tốt, có thể họ đang gánh một phần nghiệp từ quá khứ, có khi không phải từ đời này mà từ nhiều đời trước. Có câu chuyện dân gian kể rằng, một thương nhân giàu có nọ thường xuyên gặp vận xui, hàng hóa thất thoát, nhân viên phản bội, nhà bị cháy 2 lần. Sau khi tìm đến một vị cao tăng xin chỉ dạy, ông được hỏi, ông có nhớ đã từng dẫm đạp ai để leo lên vị trí hôm nay không? Người thương nhân cúi đầu thở dài, có, mà tôi nghĩ chuyện đã qua rồi. Vị sư nói, với ông là đã qua, nhưng với người bị hại thì vết thương vẫn còn đó. Nghiệp không mất đi, nó chỉ đợi thời điểm để quay lại. Câu chuyện ấy như một cái gương. Thật ra trong cuộc sống, không phải lúc nào chúng ta cũng ý thức được mình đã gieo gì. Có khi một lời nói làm tổn thương người khác, một hành động ích kỷ trong quá khứ, dù là vô tình, vẫn có thể để lại dư chấn năng lượng. Và cái gọi là tai nạn bất ngờ hay tổn thất không lý do chính là phản ứng của vũ trụ để cân bằng lại những lệch lạc ta đã từng tạo ra. Nhưng hãy cẩn thận, đừng hiểu sai rằng bị xui là vì đáng đời. Không, nghiệp không phải là sự trừng phạt mà là cơ hội để thanh lọc. Giống như một người bị sốt cao, cơn sốt không phải điều xấu, mà là cách cơ thể báo động cần đào thải độc tố. Vậy phải làm sao khi vận xui bủa vây? 1. Trước tiên, đừng hoảng loạn. Càng chống đối, nghiệp càng xoắn lại. Hãy bình tĩnh đón nhận từng chuyện, như thể đó là một bài kiểm tra cần vượt qua. 2. Tập nghỉ một bước. Khi xui rủi đến, thay vì chạy vội tiếp, hãy lùi lại để nhìn lại mình. Có đang làm gì đó lệch khỏi đạo lý không? Có đang sống quá nhanh, quá ích kỷ, quá cố chấp không? 3. Làm việc thiện một cách âm thầm. Không cần rình rang hay phô trương, chỉ cần mỗi ngày gieo một điều tốt, dù nhỏ, cho người khác. Dần dần, dòng chảy nghiệp sẽ đổi hướng. Vì như người xưa nói, nước chảy đá mòn. Thiện tâm đủ đầy, thì nghiệp dữ cũng hóa nhẹ. Và tôi tin, người từng khổ nhiều, khi đã qua cơn giông, sẽ trở nên mạnh mẽ và có chiều sâu hơn bất kỳ ai. Dấu hiệu 5. Cả đời sống trong cô đơn, không ai thấu hiểu. Trong thế giới rộng lớn này có một nỗi đau âm thầm mà rất nhiều người mang trong tim, đó là cảm giác không thuộc về nơi nào cả. Dù đang ngồi giữa đám đông, họ vẫn thấy mình lạc lõng. Dù có gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, họ vẫn thấy tâm hồn mình như một căn phòng không ai bước vào được. Có người gọi đó là trầm cảm nhẹ. Có người cho rằng đó là tính cách hướng nội. Nhưng theo góc nhìn sâu hơn của cổ nhân, đó là biểu hiện của một loại nghiệp đặc biệt, nghiệp cô đơn. Và đây không phải là loại nghiệp dễ nhận ra, vì nó không ồn ào. Nó giống như tiếng nhạc nền buồn buồn, vang khẽ suốt cuộc đời, khiến người mang nó mãi mãi thấy mình thiếu một mảnh ghép nào đó. Tôi có một người bạn, tạm gọi là Minh. Minh giỏi, tử tế, sống trách nhiệm. Ai cũng quý cậu ấy, nhưng lại chẳng ai thật sự thân thiết được với cậu. Minh hay giúp người khác,
nhưng hầu như chẳng bao giờ nhờ vả ai. Cậu có một nụ cười hiền, nhưng đôi mắt thì luôn như nhìn xa xăm. Một lần say rượu, Minh nói, tao sống tử tế, không đụng chạm ai. Nhưng không hiểu sao, không ai thật sự hiểu tao cả, như thể tao đang sống trong một thế giới khác vậy. Lúc đó, tôi mới thực sự nhận ra, có những người không cô độc vì không ai yêu thương, mà vì trái tim họ đã trải qua quá nhiều kiếp sống khác nhau, đến nỗi không còn tìm thấy sự kết nối trọn vẹn ở đời này. Trong triết lý nhân quả và luân hồi, người mang nghiệp cô đơn thường là những linh hồn từng trải qua tổn thương lớn về tình cảm, bị phản bội, bị bỏ rơi, hoặc từng rời bỏ người khác. Người từng tu hành hoặc có căn tu, mang năng lượng riêng biệt, khác biệt với số đông nên khó hòa nhập hoàn toàn. Người nặng lòng với thế gian, nhưng không thuộc về thế gian, giống như những linh hồn lưu lạc, đang tạm trú để học một bài học rồi sẽ rời đi. Có thể bạn từng là người đã dồn quá nhiều tình yêu thương trong một kiếp trước, đến nỗi kiếp này linh hồn bạn như không muốn yêu nữa vì quá mệt. Hoặc ngược lại, bạn từng làm tổn thương người khác bằng sự vô tâm, và kiếp này bạn học lại bài học biết cảm nhận nỗi cô đơn để hiểu người khác hơn. Từ góc nhìn này, sự cô đơn không còn là lời nguyền, mà là một giai đoạn thử thách của linh hồn để học cách tự đủ đầy, để soi dọi vào bên trong, thay vì tìm kiếm ai đó bên ngoài. Người mang nghiệp cô đơn thường có một đặc điểm lạ, họ sống rất sâu sắc, rất thấu cảm, nhưng ít nói. Họ có thể không nói ra, nhưng họ hiểu. Và họ đau cùng người khác, chỉ là họ không dễ bộc lộ bản thân. Thế giới này cần những người như vậy, những linh hồn đã đi xa, từng va vấp, từng lặng lẽ, từng cũ kỹ, để rồi có thể đem ánh sáng dịu dàng mà vững chãi đến với người khác. Làm sao để hóa giải nghiệp cô đơn? 1. Kết nối với chính mình trước tiên. Thay vì cố gắng tìm người thấu hiểu, hãy trở thành người bạn của chính mình. Tập viết nhật ký, thiền định, đi bộ một mình và nghe từng nhịp thở. Đó là cách quay về ngôi nhà tâm hồn. 2. Tìm nơi có cùng tần số. Không phải bạn không thuộc về đâu cả, chỉ là bạn chưa gặp đúng người. Những linh hồn từng đau thường phải đi xa hơn mới gặp nhau. Đừng ngại tìm đến những cộng đồng có chiều sâu, nơi không cần phải tỏ ra mạnh mẽ hay thành công, chỉ cần được là mình. 3. Biến nỗi cô đơn thành sức mạnh chữa lành. Bạn hiểu cảm giác lạc lõng, vậy hãy dùng sự thấu cảm ấy để lắng nghe người khác. Hãy là một người ngồi lại bên ai đó khi họ cần, vì bạn hiểu nỗi đau im lặng hơn ai hết. Mỗi dấu hiệu là một bài học, mỗi nghiệp nặng là một cơ hội thức tỉnh. Nếu bạn cảm thấy mình đang mang một hoặc nhiều dấu hiệu mà chúng ta đã chia sẻ hôm nay, xin hãy hiểu rằng bạn không đơn độc. Bởi vì mỗi người đang xem video này, dù ở đâu, có thể cũng đang trên cùng một hành trình. Dấu hiệu của nghiệp nặng không phải là dấu chấm hết, mà ngược lại, đó là cơ hội để bạn nhìn lại mình, buông bỏ điều cũ và sống một cách sâu sắc hơn. Những người hay bị kẻ xấu hãm hại, học cách nhìn người và giữ mình tỉnh táo. Người dễ gặp hoạn nạn, học cách sống chậm, lắng nghe tiếng cảnh báo từ vũ trụ. Người luôn bị hiểu lầm, học cách yêu thương chính mình và kiên nhẫn với thế giới. Người hy sinh quá nhiều, học bài học biết giữ lại một phần cho chính mình. Và người cô đơn, học cách làm bạn với linh hồn mình trước khi chờ người khác đồng hành. Tất cả những trải nghiệm đó, tuy khó khăn, nhưng đều là món quà được ngụy trang, là chìa khóa dẫn bạn đến một phiên bản tốt đẹp và sâu sắc hơn của chính mình. Lời khuyên thực tế để hóa giải nghiệp nặng. 1. Sống chậm lại, quan sát chính mình. Đừng để cuộc đời cuốn bạn đi như một chiếc lá trôi sông. Hãy dành thời gian thiền, viết, suy ngẫm. Mỗi phút tỉnh thức là một bước giải nghiệm. 2. Chọn người mà chơi, chọn nơi mà đến. Không phải ai cũng xứng đáng với năng lượng và lòng tốt của bạn. Học cách rút lui đúng lúc, không cần phải là người tốt với tất cả. 3. Đừng ngại xin giúp đỡ. Người mạnh mẽ không phải là người chịu đựng tất cả, mà là người dám thừa nhận. Tôi cũng cần ai đó bên cạnh. 4. Biến đau thương thành năng lượng yêu thương. Đừng để vết thương khiến bạn khép lại. Hãy để nó trở thành nơi ánh sáng lọt vào. Hãy dùng trải nghiệm của bạn để nâng đỡ người khác. 5. Tích đức mỗi ngày, lời hay, việc thiện, ý nghĩ tích cực. Mỗi hạt giống lành bạn gieo hôm nay sẽ là quả ngọt bạn gặt trong tương lai. Lời nhắn cuối cùng gửi đến bạn. Nếu bạn đã xem đến đây, mình tin chắc bạn không phải là người bình thường. Bạn là một linh hồn sâu sắc, có lẽ từng trải qua nhiều tổn thương, nhưng vẫn còn giữ trong lòng một tia sáng,
một niềm tin nào đó, và chính ánh sáng đó sẽ giúp bạn vượt qua tất cả. Nếu bạn thấy video này mang lại điều gì đó ý nghĩa, đừng ngần ngại. Bấm like để mình biết bạn đồng cảm. Chia sẻ cho người thân vì biết đâu họ cũng đang cần điều này. Đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau nhìn sâu, hiểu mình và chữa lành từng bước một. Cảm ơn bạn đã hiện diện và cảm ơn vì vẫn luôn chọn tử tế với cuộc đời này.